Ukraine bám trụ tuyến cao tốc vào Bakhmut, khẳng định mỗi ngày ở địa ngục này đều như vô tận. Thủ tướng Đức khẳng định chỉ có Tổng thống Putin mới có thể chấm dứt bế tắc giữa Nga và Ukraine. Wall Street Journal tiết lộ nghi vấn Tổng thống Mỹ không tin Ukraine sẽ giành chiến thắng trước Nga. Ủy ban Olympic châu Phi ủng hộ việc cho phép vận động viên Nga và Belarus thi đấu. Những thông tin đáng chú ý khác. Triều Tiên nói Mỹ phải chịu trách nhiệm đối với sự sụp đổ của hệ thống kiểm soát vũ khí quốc tế. Theo Newsweek, Trung Quốc đang chuẩn bị cho cuộc chiến chống lại Mỹ. Ông Trump tuyên bố sẽ có chiến tranh thế giới thứ 3 nổ ra. Các nhóm tôn giáo và chủ nghĩa dân tộc ở Serbia biểu tình phản đối thỏa thuận Serbia-Kosovo. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Mở đầu sẽ là tình hình khốc liệt tại chảo lửa Bakhmut. Mới đây, theo Phó Chỉ huy của tiểu đoàn Volpova thuộc lực lượng vệ binh quốc gia Ukraine, ông Volodymyr Nazarenko, lực lượng Ukraine đang cố thủ một tuyến đường quan trọng trong và ngoài thành phố Bakhmut. Thành phố đang xảy ra nhiều cuộc giao chiến quyết liệt nhất hiện nay. Theo ông Nazarenko, lực lượng vũ trang Ukraine đang trấn giữ tuyến đường cao tốc Bakhmut, Kostiantynivka. Con đường này hiện khá ổn định. Tương tự như toàn bộ mặt trận miền Đông, tình hình xung quanh Bakhmut cũng như vùng ngoại ô của thành phố này chẳng khác gì địa ngục. Đường cao tốc Bakhmut-Kostiantynivka là một tuyến đường quan trọng để Ukraine đưa hàng tiếp tế vào thành phố. Ông Nazarenko cũng cho biết Ukraine sẽ không thực hiện việc thay đổi chiến thuật nào. Đồng thời, ông nói rằng Ukraine đang giữ thế phòng thủ. Ông nói thêm, quân đội Nga đang tìm những điểm yếu, cố gắng đánh lật hướng Ukraine bằng cách liên tục chiến đấu, làm hao tổn quân dự bị của chúng tôi, cố gắng kết hợp các phương pháp và chiến thuật khác nhau. Ông Nazarenko cũng bác bỏ những tin đồn ngày càng tăng về khả năng Ukraine rút quân khỏi thành phố. Ông nói, Ukraine sẽ không rút quân. Ngược lại, các lực lượng dự bị mới đang đến để củng cố lực lượng phòng thủ. Toàn bộ khu vực chiến đấu đang bị pháo kích hỗn loạn, nhưng tuyến đường vào thành phố không hề bị cắt đứt. Ông kết luận, ở địa ngục này, mỗi ngày đều như vô tận. Thực sự rất khó để xem Bakhmut đã trụ vững được bao nhiêu tháng. Tuy nhiên, Nga sẽ không thể chiếm được thành phố này. Ở một diễn biến khác, trong cuộc phỏng vấn với CNN được phát sóng vào hôm 5 tháng 3, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã nói rằng trách nhiệm chấm dứt xung đột ở Ukraine thuộc về Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cụ thể, ông Scholz nói, theo quan điểm của tôi, ông Putin cần phải hiểu rằng ông ấy sẽ không thành công trong cuộc xung đột này và cần phải rút quân. Đây là cơ sở cho các cuộc đàm phán. Nhà lãnh đạo Đức cũng thừa nhận rằng cuộc chiến Nga-Ukraine đã đi vào bế tắc sau một năm và đang gây ra thiệt hại to lớn cho Ukraine. Tuy nhiên, ông nói rằng ông sẽ không thúc ép Ukraine thực hiện những thỏa hiệp không có lợi. Ông Scholz nói, mọi quyết định đều cần phải được Ukraine đồng ý. Đồng thời, ông cũng cho rằng ông Putin rõ ràng đã đánh giá sai sức mạnh của Ukraine, cũng như sự đoàn kết của tất cả các đồng minh của Kiev trong việc đối đầu lại chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Ông nói thêm, rất khó để đánh giá điều gì sẽ xảy ra tiếp theo ở Ukraine, nhưng có một điều hoàn toàn rõ ràng, chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine bằng cách viện trợ tài chính, nhân đạo cũng như vũ khí. Bên cạnh đó, ông Scholz cũng đề cập đến Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Scholz nói, ông Biden rất thông thạo về các mối quan hệ quốc tế. Tôi nghĩ ông ấy là một trong những tổng thống có năng lực nhất khi biết mọi thứ trên thế giới đang diễn ra như thế nào. Điều này rất quan trọng trong thời điểm thế giới đang ngày càng mất an toàn hơn. Hôm 5 tháng 3, tạp chí Wall Street Journal trích dẫn nguồn tin cho biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gây sức ép với giới lãnh đạo của các quốc gia vùng Baltic về cuộc xung đột Nga-Ukraine. Một nguồn thạo tin nói với tờ báo rằng, ông Biden đã đưa ra một số ý kiến với các tổng thống của Latvia, Litva và Estonia trong chuyến thăm Ba Lan hồi cuối tháng 2. Nguồn tin không tiết lộ chính xác những gì ông Biden đã nói, nhưng lại nhấn mạnh rằng phát biểu của ông đã khiến cho các nhà lãnh đạo ở đó nghi ngờ là liệu Washington có tin Ukraine sẽ giành chiến thắng trước Nga hay không. Wall Street Journal cũng chỉ ra rằng các đồng minh của Ukraine ở Đông Âu đang nổi lên suy nghĩ là chính quyền Kiev đến một lúc nào đó phải ngồi vào bàn đàm phán với Moscow. Trong chuyến đi tới Ba Lan, ông Biden đã cùng Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tham dự hội nghị Bucharest này
với các nước như Bulgaria, Cộng hòa Séc, Ba Lan, Hungary, Romania, Slovakia, Latvia, Litva và Estonia. Trong đó, 3 quốc gia vùng Baltic đã chỉ trích Nga kịch liệt khi gây ra cuộc chiến ở Ukraine và thường xuyên hỗ trợ Kiev kêu gọi cung cấp vũ khí. Vào cuối tháng 1, phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov khẳng định Nga đã nhận thấy thái độ ngày càng hung hăng của các quốc gia vùng Baltic và Ba Lan đối với cuộc xung đột ở Ukraine. Ông Peskov nói rằng, rõ ràng là họ muốn làm mọi thứ để căng thẳng leo thang mà không hề nghĩ đến hậu quả. Hôm 5 tháng 3, hàng trăm người đã có mặt tại quảng trường đỏ ở Moscow để kỷ niệm 70 năm ngày mất của cố lãnh đạo Liên Xô Joseph Stalin. Những người đến tưởng niệm mang theo cờ Liên Xô, chân dung của Stalin để tham gia vào buổi lễ. Trong suốt 3 thập kỷ cai trị, ông Stalin đã chứng kiến quá trình công nghiệp hóa nhanh chóng cùng với việc Liên Xô giành chiến thắng trước Đức Quốc xã. Trong bối cảnh Nga đang cuốn vào cuộc xung đột với Ukraine, điều mà Điện Kremlin nhận xét là một trận chiến sống còn mới cho sự tồn vong của quốc gia. Một số người đã cho rằng các biện pháp trước kia của Stalin có hiệu quả đối với tình hình nước Nga ngày nay. Ông Sergei Udasov, chính trị gia cánh tả của Nga cho biết, trong thời điểm hiện tại, điều mà chính quyền Moscow thiếu hiện nay là sự cứng rắn trong việc đưa ra quyết định, cũng như trong sự quản lý nhân sự. Các cuộc khảo sát vào năm 2021 do Trung tâm Lvivda của Nga thực hiện cho thấy 45% người được khảo sát bày tỏ sự tôn trọng đối với nhà lãnh đạo Stalin, 48% khác ủng hộ việc xây dựng tượng đài của ông. Kể từ khi cuộc xung đột ở Ukraine bắt đầu, Điện Kremlin đã khẳng định rằng họ đang chiến đấu chống lại những kẻ theo chủ nghĩa phát xít mới ở Ukraine và mô tả chiến dịch của mình là đặt dấu chấm hết cho những công việc còn dang dở từ Thế chiến thứ hai. Trong khi đó cùng ngày, Ủy ban Olympic châu Phi cho rằng các vận động viên Nga và Belarus nên được phép thi đấu tại Thế vận hội mùa hè năm 2024 ở Paris. Theo thông báo được đăng tải trên Twitter, Hiệp hội các Ủy ban Thế vận hội châu Phi cho biết các thành viên đã nhất trí quyết định ủng hộ sự tham gia của các vận động viên Nga và Belarus trong tất cả các cuộc thi quốc tế. Việc này diễn ra sau lời kêu gọi đến từ Mỹ vào 30 quốc gia khác nhằm áp đặt lệnh cấm đối với các vận động viên của Nga và Belarus trong các giải đấu thể thao quốc tế vì chiến dịch của Nga ở Ukraine. Ủy ban Olympic quốc tế IOC đã gây ra tranh cãi vào tháng 1 khi công bố kế hoạch để các vận động viên Nga và Belarus tham gia Thế vận hội mùa hè 2024 ở Paris và Thế vận hội mùa đông 2026 ở Milan. Các vận động viên này sẽ thi đấu với tư cách là các bên trung lập, chứ không phải là thi đấu trên danh nghĩa quốc gia. Trong thông báo vào cuối tháng 1 năm nay, IOC đã nhấn mạnh cam kết mạnh mẽ của mình đối với sứ mệnh thống nhất của phong trào Olympic và khẳng định rằng không vận động viên nào phải bị ngăn cản thi đấu chỉ vì quốc tịch của mình. Hiệp hội châu Phi cho biết vào hôm 5 tháng 3 rằng quyết định của họ khớp với quan điểm của IOC và Chủ tịch Thomas Bach. Đó là sẽ cho phép các vận động viên Nga và Belarus tham gia Thế vận hội Olympic Paris 2024 với tư cách trung lập. Liên quan đến tình hình căng thẳng tại châu Á, Triều Tiên vừa lên tiếng cáo buộc Mỹ phải chịu trách nhiệm về sự sụp đổ của hệ thống kiểm soát vũ khí quốc tế, đồng thời khẳng định các chương trình phát triển vũ khí hạt nhân của Bình Nhưỡng là phản ứng chính đáng nhằm đảm bảo cân bằng sức mạnh trong khu vực. Reuters cho hay, theo thông báo của Bộ Ngoại giao Triều Tiên được hãng thông tấn KCNA trích dẫn hôm 4 tháng 3, Bình Nhưỡng cho rằng Mỹ đã biến bán đảo Triều Tiên thành bãi tập trận chiến tranh lớn nhất thế giới. Các động thái gần đây của Mỹ cùng với Hàn Quốc và Nhật Bản cho thấy những cuộc tập trận do Mỹ dẫn đầu đã vượt qua các ranh giới, tạo nên mối nguy hiểm không thể bỏ qua. Bộ Ngoại giao Triều Tiên nhấn mạnh. Bình luận từ phía Bình Nhưỡng được đưa ra sau thông báo hôm 3 tháng 3 của Mỹ và Hàn Quốc, cho biết hai nước này đang có kế hoạch tiến hành các cuộc tập trận quân sự quy mô lớn kể từ ngày 13 đến ngày 23 tháng 3, nhằm tăng cường khả năng phòng thủ trước những cuộc tấn công có thể xảy ra từ phía Triều Tiên. Bình Nhưỡng đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo cho rằng các cuộc tập trận của Mỹ ở bán đảo Triều Tiên đang làm căng thẳng leo thang và khiến cho tình hình ở khu vực diễn biến theo chiều hướng ngày càng phức tạp hơn. Trong khi đó, kênh tin tức Russia Media Monitor của Nga vừa chia sẻ những nhận định đáng chú ý về khả năng Bắc Kinh viện trợ quân sự cho Moscow, đồng thời cảnh báo rủi ro xảy ra xung đột giữa Mỹ và Trung Quốc trong tương lai. Theo Newsweek, trong một chương trình chia sẻ trên mạng xã hội vào hôm 3 tháng 3, Nikolai Vavilov, một chuyên gia về Trung Quốc cho rằng Bắc Kinh có thể cung cấp viện trợ quân sự cho Moscow, bất chấp lời đề nghị hòa bình gần đây vì Ukraine đã nhận được viện trợ quân sự từ nhiều nước phương Tây. Cụ thể, Trung Quốc vẫn tuân theo những giới hạn của luật pháp quốc tế và sẽ không tích cực cung cấp vũ khí cho một bên trong xung đột. Tuy nhiên, Bắc Kinh vẫn có thể xử lý rất khéo léo để phá vỡ ràng buộc
Ông Vavilov cho hay. Nhiều khả năng các cơ sở sản xuất có thể được hình thành ở những quốc gia có chung biên giới với Nga, khả thi nhất là những quốc gia đã hợp tác quân sự với Moscow. Theo luật quốc tế, hợp tác sản xuất theo phương thức này sẽ không làm tổn hại đến hình ảnh của Trung Quốc, với tư cách là một nước gìn giữ hòa bình, ông Vavilov nhấn mạnh. Đề cập đến mối quan hệ giữa Washington và Bắc Kinh, ông Vavilov khẳng định, Trung Quốc đã chuẩn bị cho xung đột với Hoa Kỳ kể từ khi Chủ tịch Tập Cận Bình lên nắm quyền hơn một thập kỷ trước. Theo đó, Bắc Kinh phải chuẩn bị một đội quân có khả năng giành chiến thắng, và đây là một kế hoạch xuyên suốt các chương trình hành động. Newsweek cho hay, khả năng xảy ra chiến tranh giữa Mỹ và Trung Quốc đang là mối lo ngại thường xuyên và ngày càng gia tăng đối với quan chức Hoa Kỳ. Vào đầu tuần, Bộ trưởng Lục quân Christine Wormuth cảnh báo xung đột với Trung Quốc sẽ gây nguy hiểm lớn cho Mỹ, cho dù đó là một cuộc tấn công gây thiệt hại về vật chất hay là một cuộc tấn công mạng nhắm vào hệ thống điều hành điện và khí đốt. Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường ngày 5 tháng 3 khẳng định cần thống nhất hòa bình đảo Đài Loan với Trung Quốc đại lục. Đồng thời, ông nhấn mạnh cần có những bước quyết liệt để phản đối sự độc lập của Đài Loan. Vào tháng 8 năm ngoái, Trung Quốc đã tập trận lớn chưa từng thấy xung quanh Đài Loan, thể hiện sự tức giận đối với chuyến thăm Đài Bắc của Chủ tịch Hạ viện Mỹ, khi đó là bà Nancy Pelosi. Mới đây, ngày 5 tháng 3, phát biểu trong lễ khai mạc cuộc họp Quốc hội Trung Quốc, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho biết, Bắc Kinh luôn giữ vững nguyên tắc một Trung Quốc, khẳng định Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Ông Lý phát biểu, chính phủ Trung Quốc nên thực hiện triệt để các chính sách của đảng về giải quyết vấn đề Đài Loan, tiến hành các bước quyết liệt để phản đối Đài Loan độc lập và thúc đẩy thống nhất hòa bình. Chúng ta nên thúc đẩy sự phát triển hòa bình của mối quan hệ xuyên eo biển Đài Loan và hướng tới tiến trình thống nhất hòa bình của Trung Quốc. Ông Lý nói trước khoảng 3.000 đại biểu tại Đại lễ đường Nhân dân ở Bắc Kinh. Ông Lý trong một bài phát biểu khác về quốc phòng cho rằng lực lượng vũ trang Trung Quốc phải tăng cường năng lực sẵn sàng chiến đấu. Tuy vậy, Thủ tướng Lý Khắc Cường không đề cập Đài Loan khi nhắc đến lĩnh vực quốc phòng. Trung Quốc xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và đã tăng cường hoạt động quân sự gần hòn đảo trong 3 năm nay nhằm phản ứng với điều mà Bắc Kinh gọi là sự thông đồng giữa Đài Bắc và Washington. Mỹ không có quan hệ chính thức với Đài Loan nhưng là bên ủng hộ hòn đảo mạnh mẽ nhất về an ninh. Gần đây, Mỹ tiếp tục thúc đẩy bán vũ khí hiện đại cho hòn đảo. Lầu Năm Góc ngày 1 tháng 3 cho biết, Bộ Ngoại giao Mỹ đã phê duyệt thương vụ tiềm năng, cung cấp cho Đài Loan thêm 200 tên lửa không đối không tầm trung tiên tiến, chuyên dùng để chống tiêm kích. Bên cạnh đó còn có 100 tên lửa HARM AGM-88B có thể dùng để loại bỏ các trạm radar trên mặt đất. Thương vụ tiềm năng này sẽ đóng góp vào năng lực phòng không của bên tiếp nhận và củng cố an ninh khu vực, thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ có đoạn viết. Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định, mạnh mẽ phản đối mạnh mẽ, kế hoạch giao dịch vũ khí mới, đồng thời Bắc Kinh yêu cầu Mỹ ngừng bán vũ khí hay tiếp tục liên hệ quân sự với đảo Đài Loan. Phát biểu tại một cuộc họp ở New Delhi hôm 4 tháng 3, Đô đốc Mỹ John C. Aquilino khẳng định, Washington và các đối tác đang nỗ lực hợp tác để đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Trong cuộc họp có tên Tương lai xung đột, bài học từ thập kỷ thứ 3, bên cạnh Đô đốc Mỹ John C. Aquilino, còn có sự góp mặt của Đô đốc Hải quân Ấn Độ Hari Kumar và tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Nhật Bản, tướng Koji Yamazaki. Tướng lĩnh các nước đã nhắc lại cam kết luôn nỗ lực đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Theo Reuters, các cuộc thảo luận diễn ra trong khi Mỹ đang cố gắng tái khẳng định vai trò ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sau một theo đuổi chính sách nước Mỹ trên hết dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Bên cạnh đó, Trung Quốc đang có nhiều nỗ lực nhằm tăng cường sức ảnh hưởng ở khu vực. Bên cạnh vấn đề an ninh, Mỹ còn ra sức gắn kết kinh tế với các khu vực. Vào năm ngoái, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố sáng kiến Khuôn khổ Kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, viết tắt là IPEF. Khuôn khổ này có sự tham gia của Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, New Zealand và một số quốc gia Đông Nam Á. Tại Hội nghị Hành động Chính trị Bảo thủ CPAC diễn ra ở thủ đô Washington hôm 4 tháng 3, ông Donald Trump đã làm rõ thông điệp về tương lai của nền chính trị Cộng hòa ở Mỹ. Trong hội nghị với nhiều người ủng hộ mình, ông Trump đã nói rằng, chúng ta có một đảng Cộng hòa được lãnh đạo bởi những người lập dị, theo chủ nghĩa toàn cầu và mạo hiểm với đường biên giới mở. Nhưng chúng tôi sẽ không đi cùng với các nhà lãnh đạo như vậy. Theo Reuters nhận định, ông Trump có thể chỉ trích tất cả các cựu lãnh đạo và nhân vật nổi tiếng của đảng Cộng hòa tại CPAC mà không cần lo ngại điều gì vì hầu hết diễn giả tham dự và khán giả tại hội nghị đều đứng về phía ông. Ông Trump tuyên bố rằng sẽ có Thế chiến thứ 3 xảy ra
vị tỷ phú này đưa ra một tầm nhìn không mấy sáng sủa nếu ông không tái đắc cử vào năm 2024. Ông nói, nếu tôi không tranh cử, chúng ta sẽ mất đất nước này mãi mãi. Ngoài ra, hai ứng viên đảng Cộng hòa đối đầu với ông Trump là cựu thống đốc Nam Carolina Nikki Haley và cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo cũng tham gia sự kiện nhưng họ không nhận được nhiều sự ủng hộ từ đám đông. Ngày 5 tháng 3, hàng trăm người Serbia theo chủ nghĩa dân tộc và Cơ đốc giáo chính thống đã tập trung tuần hành ở thủ đô Belgrade nhằm phản đối kế hoạch thiết lập thỏa thuận hàn gắn Serbia và Kosovo của phương Tây. Reuters cho hay, nhiều người Serbia coi Kosovo giống như trung tâm của quốc gia. Thêm vào đó, Kosovo cũng là nơi tập trung nhiều nhà thờ và tu viện lớn của chính thống giáo Serbia. Những người Serbia theo chủ nghĩa dân tộc muốn có mối quan hệ gần hơn với Liên bang Nga, do đó họ đã chỉ trích Tổng thống đương nhiệm Aleksandar Vučić khi ông tham gia vào các cuộc đàm phán với Kosovo do phương Tây làm trung gian. Vào ngày 27 tháng 2, Tổng thống Vučić và Thủ tướng Kosovo Albin Kurti đã tạm thời đồng ý với thỏa thuận bình thường hóa quan hệ, nhưng cả hai vẫn chưa ký chính thức. Người dân Serbia sẽ không từ bỏ Kosovo, bởi vì đây là một phần thiêng liêng của Serbia. Nhà thờ chính thống giáo Serbia đã tổ chức những buổi cầu nguyện riêng cho Kosovo và không tán thành cuộc tuần hành. Nhà thờ chính thống đã phản đối việc các giáo sĩ của họ tham gia biểu tình. Kosovo đã tuyên bố độc lập vào năm 2008, chấm dứt sự quản lý của chính quyền Serbia tại vùng đất này. Trong khi đó, Serbia vẫn coi Kosovo là lãnh thổ của mình và tình trạng bạo lực giữa hai bên gần đây đã làm dấy lên lo ngại xung đột sẽ leo thang trở lại. Hai nhà lãnh đạo Vučić và Kurti sẽ gặp nhau để thực hiện cuộc đàm phán tiếp theo tại Bắc Macedonia vào ngày 18 tháng 3 với sự hỗ trợ của Liên minh châu Âu. Trong cuộc họp báo mới đây với nội các của Đức, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã kêu gọi Berlin nhanh chóng đạt được thỏa thuận về việc cấm động cơ đốt vào năm 2035. Trước đó, Đức đã phản đối Liên minh châu Âu cấm bán ô tô có động cơ đốt trong, vốn là chính sách được EU đặt mục tiêu nhằm cắt giảm 55% lượng phát thải vào năm 2030. Động cơ đốt trong là một loại động cơ nhiệt. Trong đó, quá trình đốt cháy nhiên liệu xảy ra với chất oxy hóa trong buồng đốt. Động cơ đốt trong hoạt động bằng nguyên lý đốt cháy hỗn hợp không khí, nhiên liệu trong xi lanh để sinh ra nhiệt. Khi xi lanh đã đến nhiệt độ cao nhất sẽ cho khí đốt giãn nở, từ đó tạo ra áp suất tác động lên phần piston, hỗ trợ lực đẩy piston di chuyển. Bà Leyen nói với các phóng viên trong cuộc họp báo chung sau đó rằng, chúng tôi hoàn toàn ủng hộ nguyên tắc cởi mở với công nghệ, nhưng điều đó phải luôn đi cùng với mục tiêu khí hậu của EU. Chúng tôi đã cùng đồng ý như vậy. Hiện các cuộc thảo luận vẫn đang diễn ra rất tốt. Cả bà von der Leyen và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đều nhấn mạnh rằng EU và Đức đang đàm phán để xây dựng giải pháp cân bằng cho vấn đề này, nhưng không cung cấp thêm chi tiết. Các cuộc thảo luận diễn ra trong bối cảnh đảng Tự do của Đức phản đối cấm động cơ đốt trong từ năm 2035 ở Liên minh châu Âu. Đợt bỏ phiếu cho kế hoạch này đã bị hoãn lại vì Đức không đồng ý. Theo Bộ trưởng Giao thông Đức, Volker Wissing, đề xuất của Ủy ban châu Âu dùng nhiên liệu điện tử để thay thế động cơ đốt trong vào năm 2035 là chưa khả thi vì số lượng rất ít. Ngoài ra, trong buổi họp báo, ông Scholz và bà von der Leyen cũng cảnh báo việc Trung Quốc có liên quan đến cuộc chiến Nga-Ukraine. Cả hai đều kêu gọi Trung Quốc không nên cung cấp vũ khí sát thương cho Nga. Chính phủ Trung Quốc đã hứa sẽ không gửi bất kỳ vũ khí chết người nào cho Moscow. Hiện chúng tôi không thấy có dấu hiệu nào cho thấy Bắc Kinh đang làm điều đó. Bà von der Leyen nói thêm. Quốc hội Ecuador ngày 4 tháng 3 đã mở một cuộc bỏ phiếu về báo cáo kêu gọi luận tội Tổng thống Guillermo Lasso, cáo buộc ông tham nhũng liên quan đến các giao dịch ở các công ty đại chúng. Báo cáo đã được 104 trong số 137 nhà lập pháp của Ecuador bỏ phiếu thỏa thuận. Báo cáo không mang tính ràng buộc, nhưng có thể mở đường để luận tội và thậm chí phế truất ông Lasso. Tổng thống bảo thủ Lasso, một cựu giám đốc ngân hàng, không có được thế đa số ở Quốc hội và đã nhiều lần nảy sinh mâu thuẫn với các nghị sĩ. Một số nghị sĩ đã cố gắng khiến ông rời ghế vào năm 2022. Báo cáo về hành vi của ông Lasso được 7 nhà lập pháp, chủ yếu là từ phe đối lập, công bố vào ngày 1 tháng 3. Báo cáo kết luận, Tổng thống Lasso có thể phạm vào những tội gây đe dọa an ninh nhà nước và hành chính công. Chính phủ của ông Lasso bác bỏ mọi cáo buộc, cho rằng nó vô lý, không xác đáng, nhưng chỉ dựa trên những sự trùng hợp ngẫu nhiên và phỏng đoán. Theo Reuters, để các phiên điều trần luận tội được tiến hành, một nghị sĩ phải đưa ra bằng chứng buộc tội ông Lasso với sự hỗ trợ của 46 nhà lập pháp khác, và Tòa án Hiến pháp phải chấp nhận nỗ lực này. Phong trào chính trị của cựu Tổng thống Rafael Correa tiết lộ, một nghị sĩ thuộc nhóm của họ có thể sắp đưa ra bằng chứng.
Các nhà lập pháp đối lập cũng cho biết họ vẫn có một số cách khác để đưa ông Lasso rời ghế, ngay cả khi không thể tiến hành luận tội. Mặt khác, hồi tuần trước, Tổ chức Liên đoàn các dân tộc bản địa của Ecuador đã kêu gọi ông Lasso từ chức. Họ dự kiến sẽ tiến hành biểu tình lớn vào ngày 8 tháng 3. Cuối tuần qua, hàng trăm người dân Tunisia đã bất chấp lệnh cấm biểu tình để tập trung tuần hành nhằm yêu cầu chính phủ trả tự do cho những tù nhân chính trị. Theo thông tin từ Reuters, hiện quốc gia Bắc Phi này đang trải qua cuộc khủng hoảng chính trị sâu sắc. Cuộc biểu tình do Mặt trận Cứu quốc gọi tắt là NSF, nhóm đối lập lớn của Tunisia, tổ chức ngay tại thủ đô Tunis. Những người biểu tình đã hô vang khẩu hiệu lên án Tổng thống Kais Saied vì ông đã ra lệnh bắt giữ một số người phản đối mình. Lãnh đạo NSF Ahmed Chepi nói rằng, sự hiện diện của mọi người ở đây là minh chứng cho thấy người dân sẽ không từ bỏ con đường cách mạng. Ông Chepi cho biết nhiều quan chức của Tunisia đã gia nhập nhóm đối lập. Ông khẳng định cuộc đấu tranh sẽ tiếp tục và đợt biểu tình sẽ kéo dài cho đến vài ngày nữa. Kể từ năm 2021, Tunisia đã trải qua cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng ảnh hưởng đến nền kinh tế đất nước sau khi Tổng thống đương nhiệm Saied lật đổ chính phủ. Ông Saied đã tổ chức trưng cầu dân ý vào năm ngoái để soạn thảo hiến pháp mới. Trong khi nhà lãnh đạo Tunisia khẳng định các biện pháp này là nhằm đổi mới đất nước, thì những người phản đối lại cáo buộc ông dàn dựng đảo chính. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.